Chỉ trong 24 tiếng, Biển Đông biến thành nghĩa địa thép, nơi hàng chục tàu chiến chìm xuống, hàng trăm máy bay rơi như mưa và không ai dám nhận mình là kẻ chiến thắng. Nghe thì rùng mình đúng không bạn? Một kịch bản giả định, nhưng nó phơi bày sự khốc liệt của chiến tranh hiện đại, nơi hỏa lực, công nghệ và cả những toan tính chính trị đan xen như một ván cờ sống chết. Mỹ, Trung Quốc, Philippines và rồi cả Nga từng bước kéo nhau vào vòng xoáy, biến cuộc tập trận tưởng như bình thường thành một trong những trận hải chiến giả lập ác liệt nhất. Trong video này, tôi sẽ cùng bạn đi xuyên suốt trận chiến đó, từ khoảnh khắc đầu tiên tên lửa rơi bệ phóng, cho đến lúc bầu trời thành mạng nhện khói và Biển Đông bị chia cắt thành vùng ba cực. Bạn nghĩ sao nếu chiến tranh thực sự bùng nổ ngoài đời? Comment ở dưới cho tôi biết. Và nhớ like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những kịch bản nóng hổi tiếp theo nhé. Giờ thì chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Biển Đông sáng sớm, trời trong, sóng lặng. Ai cũng nghĩ đây chỉ là một buổi tập trận thường lệ giữa Mỹ và Philippines. Thế nhưng, chỉ trong vòng chưa đầy 20 phút, mọi thứ đã đổi khác. Mỹ triển khai nhóm tác chiến tàu sân bay USS Roosevelt, đi cùng 2 tàu khu trục lớp Arleigh, một tàu hậu cần cỡ lớn, tổng cộng hơn 5 thủy thủ và lính thủy đánh bộ. Philippines góp mặt 6 tàu tuần tra, thêm 2 trung đội lính thủy đánh bộ diễn tập đổ bộ giả định, mục tiêu công khai, bảo vệ tự do hàng hải. Nhưng vị trí tập trận nằm cách bãi đá tranh chấp chỉ khoảng 70 hải lý. Quá gần, quá nhạy cảm. Trung Quốc coi đây là sự thách thức trực diện. Bắc Kinh điều gấp 8 tàu chiến, 2 khu trục, 3 hộ vệ, 3 tàu đổ bộ. Phía trên không, phi đội J-16 bay lượn vòng ngoài, giám sát chặt chẽ từng động tĩnh, căng thẳng dâng cao. Các tàu chiến hai bên chỉ cách nhau chưa đầy 25 km. Khoảng cách mà radar đã khóa chặt, chỉ cần một cú nhầm tín hiệu là đạn sẽ rời nòng. Đúng 8, 12. Một quả tên lửa hành trình Harpoon được phóng đi từ tàu khu trục Mỹ, với mục tiêu là bia tập giả định cách đó 30 hải lý. Nhưng Trung Quốc lại coi đó là động thái tấn công phủ đầu. Chỉ sau vài giây, hệ thống phòng thủ bờ biển đồng loạt báo động. Một loạt tên lửa chống hạm EJ-83 được khai hỏa. Một quả rơi xuống cách tàu tuần tra Philippines chỉ 300 mét. Sóng xung kích làm vỡ toàn bộ cửa kính, 12 thủy thủ bị thương nhẹ. Tàu nghiêng sang một bên, khói trắng bốc lên từ khoang máy. Mỹ lập tức phản ứng. Radar tàu khu trục xoay ầm ầm. Pháo tầm gần CWS khai hỏa, bắn, chặn những đốm sáng lao đến. Tiếng nổ dồn dập. Mặt biển vốn yên bình phút trước giờ biến thành một cơn ác mộng. Philippines hốt hoảng, phát tín hiệu khẩn cấp. Hải quân Mỹ ra lệnh chuyển sang tình trạng chiến đấu toàn diện. Từ đây, buổi tập trận hòa bình chính thức biến thành cuộc xung đột đầu tiên trong ngày. Khói lửa bắt đầu nhuộm đỏ mặt biển, và không ai ngờ đó mới chỉ là phát súng mở màn. Tiếng còi báo động vang rền trên bung tàu. Cả vùng biển rung lên bởi những đợt nổ liên hoàn. Trên không, những chiếc F-35 của Mỹ lao vút xuống, động cơ gầm rú, khóa thẳng vào đội hình J-16 của Trung Quốc. Radar liên tục nhấp nháy. Chỉ trong 30 giây, 2 quả tên lửa không đối không AIM-120 được phóng ra, lao vút như tia chớp. Một chiếc J-16 bốc cháy ngay trên trời, phi công kịp bung ghế thoát hiểm. Phía Trung Quốc không chịu ngồi yên. 2 chiếc J-16 khác xoay gấp, phản kích bằng PL-15. Một quả xé ngang đội hình Mỹ, trúng vào chiếc F-A-18 đang yểm trợ. Ngọn lửa bùng lên, máy bay nổ tung thành hàng trăm mảnh vỡ rơi xuống mặt biển. Cả bung tàu Roosevelt 1 lặng vài giây, rồi tiếng thét vỡ òa trong bộ đàm. Chúng ta mất một chiếc rồi. Chưa kịp hoàn hồn, phi đội ném bom H-6K từ phía xa đã tiếp cận. Ở độ cao trung bình, chúng thả liền 4 quả bom dẫn đường. 2 quả đánh trúng khu vực neo đậu của Philippines, làm tàu tiếp tế bị nổ tung, kho nhiên liệu bốc cháy dữ dội, lửa và khói đen cuộn cao hàng chục mét. Hơn 20 binh sĩ bị thương, nhiều người phải nhảy xuống biển. Mỹ phản công. Tàu khu trục Arleigh khai hỏa pháo 127 ly, từng loạt đạn xé màn khói. Ngay sau đó, 2 quả Tomahawk rời bệ, lao đi với tốc độ gần 900 km hạc xoáy. Chỉ vài phút sau, một tàu hộ vệ Trung Quốc trúng đạn. Vụ nổ khiến toàn bộ bung tàu rung chuyển. Ngọn lửa đỏ rực bao phủ thân vỏ. Thủy thủ đoàn buộc phải phát tín hiệu SOS, bỏ tàu trong hỗn loạn. Cả vùng trời, vùng biển biến thành bãi chiến trường thật sự. Tên lửa chống hạm bay thành từng loạt, để lại vệt khói trắng dài hun hút. Pháo CIWS hai bên nổ giòn, từng viên đạn vạch sáng màn đêm sớm. Máy bay lao lên, bổ nhào, rồi tách đội hình như những con chim thép điên cuồng. Chỉ trong vòng 15 phút, cả hai bên đều chịu tổn thất. Mỹ mất một chiếc A-18, Philippines mất một tàu tiếp tế, Trung Quốc mất một J-16 và một hộ vệ cỡ lớn. Nhưng quan trọng hơn, ranh giới giữa tập trận và chiến tranh đã chính thức bị xóa nhòa, và khán giả không thể rời mắt, bởi đây mới chỉ là hồi thứ hai trong ván cờ lửa này. Tin tức từ mặt trận được chuyển về Bắc Kinh chỉ trong vòng vài phút. Bộ Chỉ huy Nam Hải họp khẩn ngay trong hầm chỉ huy dưới đảo Hải Nam.
Mệnh lệnh phát ra gọn lỏn. Tổng động viên toàn bộ lực lượng. Ngay lập tức, hạm đội Nam Hải tung ra gần 14 tàu chiến, 4 khu trục Type 52D, 6 tàu hộ vệ Type 54A, 2 tàu đổ bộ lớp Type 71 và 2 tàu tiếp tế cỡ lớn. Song song, 6 tàu ngầm diesel điện rời căn cứ Du Lâm, lặn sâu dưới mặt biển, sẵn sàng chặn hướng tiếp cận từ phía nam. Phía trên không, ít nhất 20 máy bay ném bom H-6K được triển khai, kèm theo 12 chiến đấu cơ J-20 tàng hình làm lực lượng yểm trợ. Trung Quốc coi đây không còn là một cuộc va chạm lẻ tẻ. Họ muốn biến toàn bộ vùng biển quanh bãi đá tranh chấp thành vùng cấm tuyệt đối. Mỹ nhận thấy tình hình thay đổi chóng mặt. Nhóm tác chiến tàu sân bay USS Roosevelt buộc phải tiến sâu thêm gần 50 hải lý, kéo theo 2 tàu khu trục hộ tống tạo vòng bảo vệ. Hơn 40 chiếc F-35 và F-A-18 lần lượt cất cánh, chia thành từng tốp nhỏ, giữ thế chủ động trên không. Máy bay cảnh báo sớm E-2D bay vòng liên tục, quét radar ở độ cao trên 10 mét. Philippines dù đã mất một tàu tiếp tế vẫn không rút lui. 4 tàu tuần tra còn lại lập hàng ngang, yểm trợ bằng pháo 76 ly. Giọng phát thanh viên Philippines run run trong bộ đàm: "Chúng tôi sẽ không lùi, yểm trợ Mỹ đến cùng." Ngay lúc đó, bầu trời nứt toác bởi loạt tên lửa chống hạm EJ-83. Tổng cộng 6 quả được phóng đi. Pháo CIWS Mỹ và Philippines bắn chặn dữ dội nhưng chỉ kịp hạ 4 quả. 2 quả còn lại lọt qua. Một quả đánh trúng khoang mũi của tàu tuần tra Philippines, khiến con tàu chìm chỉ trong vòng 7 phút. Quả còn lại lao sát bung tàu khu trục Mỹ, làm hỏng hệ thống radar bên sườn. Khói đen bốc lên cao, sóng biển loang đầy dầu và mảnh kim loại. Trên bung tàu sân bay, sĩ quan Mỹ hạ giọng: "Chúng ta đã chính thức bước vào một cuộc chiến tranh thật sự. Không còn khái niệm diễn tập, không còn ranh giới an toàn. Cả hai phe đều tung lực lượng chủ lực. Những con số không còn dừng ở 1 hay 2 tàu bị trúng đạn, mà đã lên tới hàng chục. Máy bay, ngư lôi, bom dẫn đường đang chờ lệnh. Biển Đông không còn là nơi tập trận nữa. Nó đã biến thành một chiến trường quy mô lớn, nơi bất kỳ tính toán sai lầm nào cũng có thể châm ngòi cho một thảm họa khu vực." Sau những đòn tấn công dồn dập từ hạm đội Nam Hải, Mỹ hiểu rằng nếu chỉ dựa vào hỏa lực thông thường thì sớm muộn cũng bị bào mòn. Lệnh mới được phát đi từ tàu sân bay Roosevelt: kích hoạt tác chiến điện tử toàn diện. Ngay lập tức, 2 chiếc IA-18G Growler cất cánh, quân lượn ở độ cao 8 mét. Ở đó, chúng phát sóng gây nhiễu cường độ cao, quét thẳng vào giải tần mà radar Trung Quốc đang sử dụng. Chỉ sau 90 giây, màn hình điều khiển của 3 tàu hộ vệ Type 54A xuất hiện hàng trăm chấm sáng giả. Sĩ quan trực radar liên tục báo cáo có tới 120 mục tiêu đang áp sát, trong khi thực tế chỉ có chưa đầy 20 chiếc F-35 ở khu vực đó. Trung Quốc hoang mang. Một tàu hộ vệ xoay gấp sang trái để né đội hình ma va quệt vào chính tàu đổ bộ đi bên cạnh. Mũi tàu hư hại nặng, toàn bộ hành trình phải dừng lại. Một tàu khác bắn nhầm 8 quả tên lửa phòng không HQ-16 vào mục tiêu ảo, tiêu hao gần hết cơ số dự trữ. Lợi dụng khoảng trống, Mỹ triển khai đòn phản công. 10 quả tên lửa hành trình Tomahawk rời bệ phóng từ tàu khu trục Alibert, bay sát mặt biển. Chỉ trong vòng 4 phút, 2 quả trúng kho chứa nhiên liệu nổi gần căn cứ tạm của Trung Quốc. Vụ nổ lan khói đen cao gần 3 km, làm cả vùng trời mờ đặc. Một kho đạn phụ cũng bị chấn động, phải sơ tán toàn bộ thủy thủ. Song song, máy bay cảnh báo sớm E-2D gửi dữ liệu trực tiếp về hệ thống điều khiển trung tâm. Mỹ không chỉ nhìn thấy đội hình thật mà còn biết rõ những lỗ hổng trong mạng radar đối phương. Trên bung Roosevelt, sĩ quan Mỹ nói ngắn gọn: "Chúng ta đã lấy lại nhịp trận." Trong vòng 30 phút, cán cân xoay chuyển rõ rệt. Trung Quốc tạm mất kiểm soát một mảng lớn vùng trung tâm. Các tàu còn lại phải lùi về 40 hải lý để ổn định đội hình. Biển Đông, vốn đang ngập trong bom đạn, giờ lại chứng kiến một loại vũ khí vô hình lên tiếng. Và đòn cao tay ấy của Mỹ đã mở ra một giai đoạn hoàn toàn mới của cuộc xung đột. Khi Mỹ vừa lấy lại nhịp trận, tưởng như Trung Quốc đã bắt đầu trùng xuống, thì bất ngờ, radar của tàu sân bay Roosevelt ghi nhận một cụm tín hiệu lạ từ hướng Bắc. Ban đầu, sĩ quan tác chiến còn tưởng đó là nhiễu sóng. Nhưng càng phóng to, hình ảnh càng rõ. Một đội hình lớn, di chuyển cực kỳ chính xác. IM lặng tuyệt đối, không phát mã nhận dạng. Chỉ vài phút sau, vệ tinh Mỹ xác nhận đó là hạm đội Thái Bình Dương của Nga. Thành phần làm cả phòng chỉ huy phải sững sờ. 2 tuần dương hạm lớp Slava, một tàu sân bay trực thăng lớp Mistral, 3 tàu ngầm hạt nhân lớp Akula, kèm theo gần 40 máy bay chiến đấu Su-35 và 12 máy bay ném bom Tu-22M3. Đây không còn là lực lượng giám sát, mà là một đội hình chiến đấu đầy đủ. Moscow tuyên bố ngắn gọn trên kênh quốc tế: Nga tham gia để ổn định tình hình khu vực. Nhưng hành động lại nói khác. Chỉ 5 phút sau khi xuất hiện,
Một tổ hợp S-400 đặt trên tuần dương hạm Nga đã khai hỏa, đánh chặn thành công quả Tomahawk đang bay về hướng Trung Quốc. Toàn bộ Biển Đông lặng đi vài giây. Bầu trời ngay lập tức trở nên dày đặc hơn. Su-35 Nga hạ thấp độ cao, nhập đội hình với J-16 của Trung Quốc. Chúng chia tầng bay, khóa thẳng radar vào tốp F, A-18 của Mỹ. Kết quả, 2 chiếc F, A-18 bị bắn hạ trong vòng chưa đầy 3 phút, rơi xuống vùng biển gần bãi đá tranh chấp. Ở dưới mặt nước, một tàu ngầm hạt nhân Nga phóng ngư lôi tầm xa, buộc nhóm hộ tống Mỹ phải tản ra, phá vỡ đội hình bảo vệ tàu sân bay. Áp lực đổ dồn lên Gung Roosevelt, nơi chỉ huy Mỹ buộc phải ra lệnh lùi đội hình 30 hải lý về phía nam. Chỉ trong một buổi sáng, cục diện thay đổi chóng mặt. Tư thế tấn công áp đảo, Mỹ và Philippines bỗng rơi vào thế bị động. Còn Trung Quốc, vốn đang chao đảo, bỗng có một người anh lớn đứng sau. Khán giả dõi theo không khỏi lạnh gáy, bởi khi Nga chính thức bước vào bàn cờ, Biển Đông không còn là cuộc đối đầu hai phe nữa. Nó đã biến thành một ván cờ ba cực, nơi chỉ một nước đi sai cũng đủ làm thay đổi bản đồ quyền lực toàn cầu. Tiếng gầm của động cơ phản lực dội xuống mặt biển. Bầu trời Biển Đông lúc này giống hệt một chiếc chảo khổng lồ đang sôi ùng ục. Hơn 80 máy bay từ ba phe, Mỹ, Trung Quốc, Nga, lao vào nhau như đàn chim thép điên loạn. Những vệt khói trắng cắt ngang cắt dọc, giăng kín không trung. Radar hai bên bị nhiễu nặng bởi hàng chục luồng sóng chồng chéo. Trên buồng lái, nhiều phi công buộc phải tắt hệ thống tự động, bay hoàn toàn bằng cảm giác. Một phi công Mỹ hét lớn qua bộ đàm: "Không thấy gì ngoài khói, chỉ còn dựa vào tai và tim." Từng quả tên lửa đối không AIM-120, PL-15, R-7-17 được phóng đi như mưa. Bầu trời lóe sáng liên tục. Một chiếc J-16 Trung Quốc trúng đạn, nổ tung thành quả cầu lửa. Mảnh vỡ rơi lả tả xuống biển. Cách đó vài km, một chiếc Su-35 Nga cũng bị pháo phòng không Mỹ hạ gục, biến thành đám khói đen giữa tầng mây. Trong chưa đầy 15 phút, 7 máy bay Mỹ, 5 chiếc Trung Quốc và 2 Su-35 Nga lần lượt rơi khỏi bầu trời. Nhiều phi công kịp bung ghế, dù trắng bay lơ lửng xen giữa những cột khói đen từ máy bay bốc cháy. Trên cao, F-35 của Mỹ cố giữ ưu thế tầng trời, nhưng Su-35 Nga liên tục quấy phá, còn J-16 Trung Quốc thì lượn vòng thấp, tấn công bất ngờ từ dưới lên. Chiến thuật 3 tầng đan xen khiến đội hình Mỹ rối loạn. Một số phi công phải hạ độ cao khẩn cấp để tránh va vào đồng đội. Khói đặc đến mức ánh mặt trời bị che khuất. Trên biển, từ dưới nhìn lên, bầu trời chẳng khác nào tấm lưới khổng lồ được dệt bằng những vệt khói trắng xé toạc. Tiếng nổ, tiếng còi cảnh báo, tiếng gào qua bộ đàm chồng chéo thành một bản nhạc hỗn loạn. Các chuyên gia quân sự sau này ước tính, chỉ riêng 30 phút không chiến ấy đã tiêu tốn hơn 200 quả tên lửa đối không, trị giá hàng tỷ đô la. Nhưng đổi lại, không phe nào giành được ưu thế tuyệt đối. Mỹ mất dần nhịp kiểm soát, Trung Quốc tổn thất nặng, Nga cũng không tránh khỏi thiệt hại. Tất cả đều lao vào một cơn lốc mà không ai biết mình còn bay được bao lâu. Biển Đông trong khoảnh khắc biến thành một mạng nhện khói thép. Và chính giữa cơn hỗn loạn ấy, không ai dám chắc phút tiếp theo còn sống sót để quay về. Trong khi trên trời vẫn rối loạn vì hàng chục chiếc máy bay quần thảo, thì dưới mặt biển, một màn kịch khác cũng bắt đầu. Hai tàu ngầm tấn công của Mỹ lặng lẽ tiến sát đội hình Trung Quốc. Đúng 14 giờ 7, một quả ngư lôi Mark 48 lao vút đi, rẽ sóng như mũi tên thép. Chỉ 30 giây sau, nó trúng thẳng vào mạn trái tàu đổ bộ Type 71. Tiếng nổ dội lên mặt biển, cả con tàu rung lắc dữ dội. Nước tràn vào khoang, hơn 150 lính thủy đánh bộ Trung Quốc buộc phải nhảy xuống biển để thoát thân. Chưa kịp định thần, từ phía ngược lại, một tàu ngầm diesel điện của Trung Quốc phóng trả 2 quả ngư lôi U-6. Một quả bị bẫy mồi nhiệt đánh lạc, nhưng quả thứ hai phát nổ sát đuôi tàu khu trục Mỹ. Thân vỏ bị rách một đường dài gần 10 mét. Tàu nghiêng hẳn sang mạn phải, buộc phải giảm tốc. Vừa chạy vừa khắc phục sự cố. Tiếng pháo tầm gần CIWS nổ giòn liên tục. Những vệt sáng vàng xé rách bầu không khí đặc quánh mùi khói. Tàu hộ vệ Philippines chỉ còn cách tàu Trung Quốc chưa đầy 3 km. Khoảng cách ngắn đến mức pháo 76 ly và súng máy hạng nặng bắn thẳng vào nhau, đạn găm nảy lửa ngay trên bung. Một sĩ quan Philippines hét qua bộ đàm: "Khoảng cách này không còn đường lùi nữa." Một quả đạn pháo từ phía Trung Quốc trúng khoang lái tàu tuần tra Philippines. Toàn bộ hệ thống điều hướng bị phá hủy, tàu quay vòng mất kiểm soát. Lính thủy nhảy xuống bung, tay cầm bình cứu hỏa dập đám cháy, trong khi pháo trên bung vẫn nã từng loạt vào đối phương. Ở phía Mỹ, tàu khu trục Alibert phóng tiếp một loạt tên lửa hành trình chống hạm Harpoon. Một quả trúng thẳng tàu hộ vệ Type 54A. Ngọn lửa đỏ rực bốc cao hàng chục mét, khói đen cuộn trùm lên cả vùng. Thủy thủ đoàn phải phát tín hiệu rời tàu ngay lập tức.
Nhưng đòn đáp trả đến ngay sau đó. Một quả caliber từ phía Nga lao thẳng vào đội hình Mỹ. Quả đạn nổ gần tàu tiếp tế. Khoang nhiên liệu phụ bốc cháy dữ dội. Cả bung tàu rung lắc như động đất. Hơn 20 thủy thủ bị hất văng khỏi vị trí. Nhiều người rơi xuống biển. Trận chiến giờ không còn khoảng cách an toàn. Máy bay trên trời bắn xuống, tàu dưới biển phóng ngư lôi lên, còn trên mặt nước thì pháo gầm rú. Tất cả đan xen, nổ dồn dập như sấm sét. Và đúng lúc ấy, cả Biển Đông rung chuyển, báo hiệu một màn leo thang còn khốc liệt hơn đang chờ phía trước. Khi hỏa lực truyền thống đã khiến cả vùng biển nổ tung, một thứ vũ khí vô hình bắt đầu lặng lẽ chuyển game. Đây không còn là cuộc đấu bằng thép và bom nữa, mà là cuộc chiến bằng dữ liệu, phần mềm và bầy UAV nhỏ bé. Mỹ là bên mở màn. Họ phóng ra gần 300 UAV cỡ nhỏ drone cánh quạt, sải cánh vài chục cm. Giá mỗi chiếc chỉ cỡ 1 USD, nhưng hoạt động theo bầy như đàn ong. Những con drone này không để nổ hay trở loạn, chúng phát tín hiệu giả, tạo ra hàng nghìn mục tiêu trên màn hình radar đối phương. Trong 10 phút đầu tiên, hệ thống phòng không Trung Quốc báo cáo hơn 3,50 mục tiêu ảo, khiến các đơn vị phải tiêu hao đạn phòng không vào không khí. Song song đó, Mỹ triển khai đội tấn công mạng từ các tàu chỉ huy. Họ không tung ra hướng dẫn chi tiết cho dân thường, nhưng về hiệu quả thì rõ. Các gói tấn công DDoS và mã xâm nhập làm tê liệt kênh chỉ huy, khiến tọa độ mục tiêu nhảy loạn trên bản đồ. Một worm phân tích chiến thuật lan vào mạng lưới điều khiển của một tàu chỉ huy Trung Quốc, làm tắt hiển thị trong vòng 8 phút, đủ để Mỹ bắn trúng kho nhiên liệu đối phương. Tuy nhiên, Nga và Trung cũng không ngồi yên. Họ phản kích bằng cụm drone phản, điện tử và phần mềm bảo vệ, cố gắng lọc tín hiệu giả. Nhưng trong hỗn loạn thông tin, sai lầm xảy ra, một tàu Trung Quốc khóa nhầm mục tiêu và bắn vào tàu đồng minh. Một radar Nga báo mục tiêu thân thiện thành mối đe dọa. Kết quả, một vụ bắn nhầm quy mô nhỏ, dân quân và thủy thủ đều choáng. Điều quan trọng là, biến chuyển này làm lộ ra một thực tế khắc nghiệt: công nghệ rẻ tiền, nhưng thông minh có thể đảo chiều trận đánh nhanh hơn cả hỏa lực đắt tiền. Một đàn UAV vài trăm chiếc, phối hợp tốt với tấn công mạng, có thể làm tê liệt một phân khu phòng không, gây hao hụt tên lửa và tạo kẽ hở để hỏa lực truyền thống khai thác. Trong phòng chỉ huy, sĩ quan phân tích thở dài. Chúng ta đã bước vào thời đại mà thông tin là đạn dược. Chiến trường không chỉ là mặt nước và trời nữa, nó trải ra trên sóng vô tuyến, trên các gói dữ liệu và trên những con chip nhỏ xíu. Và ai kiểm soát dữ liệu, người đó có thể viết lại luật chơi. Bầu trời lúc này đặc quánh bởi sóng điện tử, radar loạn nhịp, tín hiệu nhảy liên tục như ma trận. Trong hỗn loạn ấy, bi kịch đã xảy ra. Một tàu hộ vệ Trung Quốc vì nhầm tín hiệu trên màn hình đã khóa nhầm mục tiêu. Loạt pháo phòng không 76 ly được bắn thẳng vào chính tàu Nga đang áp sát bên sườn. Đạn xuyên qua bung, bốc khói mù mịt. Vài sĩ quan Nga bị thương ngay tại chỗ. Bộ chỉ huy Nga tưởng bị Mỹ tập kích, lập tức phản pháo. 2 quả tên lửa tầm ngắn rời bệ, lao thẳng vào tàu Trung Quốc. Vụ nổ chấn động cả vùng. Con tàu nghiêng mạnh, thủy thủ nhảy xuống biển thoát thân. Trong vài phút, đồng minh vừa kề vai sát cánh đã biến thành kẻ bắn nhầm nhau. Trên sóng radio, tiếng hét, tiếng chửi rủa vang lên xen lẫn tiếng kêu cứu. Rồi IM bật. Cái IM lặng đáng sợ bao trùm cả chiến trường. Mỹ không bỏ lỡ cơ hội. Roosevelt phát lệnh rút có kiểm soát, đưa những tàu bị thương ra xa khỏi vùng nguy hiểm. Philippines tung xuồng cứu hộ lao vào giữa khói đạn, vớt không chỉ lính Mỹ mà cả thủy thủ Nga và Trung Quốc đang trôi dạt. Trên bung tàu y tế, những người vốn ở hai chiến tuyến giờ ngồi cạnh nhau, máu loang đỏ áo, không còn ai phân biệt bạn hay thù. Cả Biển Đông bỗng lặng đi, tiếng súng ngừng nổ, máy bay hạ độ cao bay vòng chậm rãi, không dám khai hỏa thêm. Radar đều chuyển sang chế độ chờ. Khung cảnh nghẹt thở, như thể tất cả chỉ chờ một mệnh lệnh nữa để lại bùng lên. Một sĩ quan Philippines khẽ nói qua bộ đàm: nếu còn đánh nữa, tất cả chúng ta sẽ chìm hết. Và trong khoảnh khắc ấy, những khẩu pháo IM tiếng không phải vì hòa bình, mà vì tất cả đều đã kiệt quệ. Chiều muộn, khói vẫn bốc nghi ngút trên mặt biển. Những mảnh vỡ thép loang loáng ánh nắng trôi dạt như những chiếc bia mộ lặng lẽ. Sau hơn một ngày hỗn chiến, không phe nào tuyên bố chiến thắng, nhưng cái giá phải trả thì quá rõ ràng. Theo ước tính sơ bộ, hơn 35 tàu chiến từ 3 phía đã bị đánh chìm hoặc hư hại nặng. Trên bầu trời, gần 120 máy bay các loại bị bắn hạ, tạo thành những vệt khói trắng vẫn còn lơ lửng đâu đó ở rìa chân trời. Nhân mạng, con số lạnh người. Ít nhất 3 binh sĩ thương vong và mất tích chỉ trong vòng chưa đầy 24 giờ. Nhiều người còn được cứu vớt khi vẫn mặc quân phục, ngồi ai em lặng trên xuồng cứu hộ, ánh mắt đờ đẫn như không tin nổi chuyện vừa xảy ra. Biển Đông, nơi từng là tuyến hàng hải sôi động nhất châu Á, giờ biến thành vùng cấm. Các tập đoàn vận tải quốc tế lập tức đổi tuyến, tránh đi qua khu vực này. Giá bảo hiểm hàng hải tăng vọt, kéo theo chi phí vận chuyển toàn cầu nhảy gấp rưỡi chỉ trong vài ngày.
Hàng hóa từ dầu mỏ, khí đốt cho đến linh kiện điện tử đều bị gián đoạn, khiến thị trường tài chính thế giới chao đảo. Ở Washington, Lầu Năm Góc chỉ khẳng định đây là hành động tự vệ chính đáng. Bắc Kinh thì tuyên bố giữ vững chủ quyền bằng mọi giá. Moscow lại nói ngắn gọn, nhiệm vụ ổn định khu vực đã hoàn thành. Nhưng đằng sau những lời khẳng định ấy, không một ai thực sự thắng. Sự thật phơi bày trên bản đồ. Biển Đông giờ không còn chỉ là vùng tranh chấp. Nó đã trở thành vùng ba cực, nơi Mỹ, Trung, Nga cùng hiện diện chỉ cách nhau vài chục hải lý. Không ai rút lui, không có hiệp ước ngừng bắn chính thức. Chỉ còn một thứ hòa bình mong manh, được giữ bằng khoảng cách và nỗi sợ rằng bất kỳ phát súng nào cũng có thể châm ngòi cho thảm họa mới. Khi mặt trời lặn, Biển Đông vẫn sáng loang bởi ánh phản chiếu của hàng ngàn mảnh vỡ. Một vệt sáng đỏ như vết chém ngang bản đồ. Các chuyên gia quốc tế gọi đây là cái giá đắt nhất cho một ngày hòa bình bị đánh đổi. Và câu hỏi còn bỏ ngỏ, liệu ngày mai, nơi vùng biển này, súng sẽ hằn, hay chỉ đang chờ một mệnh lệnh mới để lại bùng lên? Bạn thấy đấy, chỉ trong một ngày, Biển Đông đã biến thành bàn cờ máu lửa, nơi không ai thực sự thắng nhưng tất cả đều mất mát. Hàng nghìn binh sĩ ngã xuống, hàng chục tàu chiến và máy bay thành sắt vụn, và cả thế giới phải gánh chịu hậu quả. Cuối cùng, thứ còn lại chỉ là sự lo lắng và một dấu hỏi treo lơ lửng. Ngày mai liệu có hòa bình hay lại bùng nổ tiếp? Mỗi khi kể lại những kịch bản này, tôi chỉ mong mọi người nhìn thấy giá trị của hòa bình. Chiến tranh luôn bắt đầu từ một lý do nhỏ, nhưng kết thúc thì chưa bao giờ là nhỏ cả. Bạn nghĩ sao về kịch bản này? Nếu là chỉ huy, bạn sẽ xử lý ra sao? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé. Đừng quên like, đăng ký kênh và chia sẻ để chúng ta cùng nhau bàn tiếp những câu chuyện nóng bỏng như thế này.